Có những người đàn ông vẫn đi làm đúng giờ, vẫn về nhà đều đặn, vẫn gọi 2 tiếng vợ ơi mỗi ngày, nhưng trái tim họ thì đã không còn ở đó nữa. Ngoại tình không phải lúc nào cũng ồn ào hay lộ liễu, nó đến rất lặng, rất kín và thường được che giấu bằng những lý do nghe qua thì hoàn toàn hợp lý. Điều đáng sợ nhất không phải là bị phản bội, mà là sống bên cạnh một người đã đổi lòng mà bạn không hề hay biết. Có những thay đổi rất nhỏ, nhỏ đến mức người trong cuộc dễ tự trấn an rằng chắc mình nghĩ nhiều, chắc do công việc, chắc do áp lực cuộc sống. Nhưng chính những thay đổi âm thầm ấy lại là thứ bào mòn niềm tin từng ngày. Nếu gần đây bạn cảm thấy người đàn ông bên cạnh mình khác đi một cách khó gọi tên, ít nói hơn, xa hơn, bận hơn và lạnh hơn, thì có thể không phải bạn nhạy cảm, mà là trực giác đang cố lên tiếng. Video này không nhằm buộc tội ai, càng không khơi gợi nghi ngờ mù quáng, mà để giúp bạn nhìn rõ những dấu hiệu thường thấy nhất, để tỉnh táo, để không tự trách mình khi sự thật lộ ra, và để biết mình cần mạnh mẽ đến đâu nếu một ngày nhận ra người từng là cả thế giới đã không còn đứng về phía mình nữa. Thứ nhất, anh ấy bỗng dưng bận hơn trước rất nhiều. Không phải là bận vì công việc thật sự nhiều lên, cũng không phải vì trách nhiệm tăng thêm, mà là bận theo một cách rất khó nắm bắt. Lịch trình của anh ấy bắt đầu dày đặc những cuộc hẹn không báo trước, những buổi tăng ca không rõ đầu cuối, những lần ra ngoài vội vàng kèm theo câu nói quen thuộc, anh có việc gấp, anh về muộn một chút, em ngủ trước đi. Điều lạ là sự bận rộn này không đi kèm với sự mệt mỏi thật sự, cũng không có những câu chuyện cụ thể để kể khi về nhà. Mọi thứ chỉ dừng lại ở vài lời qua loa, đủ để kết thúc cuộc trò chuyện. Trước đây, dù bận đến đâu, anh ấy vẫn cố giải thích, vẫn chủ động sắp xếp thời gian cho gia đình. Còn bây giờ, thời gian ở nhà dần bị rút ngắn, sự hiện diện trở nên hời hợt, có mặt nhưng tâm trí lại để ở nơi khác. Anh ấy có thể ngồi trước mặt bạn, nhưng ánh mắt thì xa xăm, điện thoại luôn ở trong tay, và câu chuyện giữa hai người ngày càng ít đi. Đáng chú ý hơn, khi bạn hỏi han nhiều hơn, sự bận rộn ấy lại trở thành lá chắn. Anh ấy bắt đầu khó chịu, né tránh, hoặc cho rằng bạn đang làm quá mọi chuyện. Không phải vì bạn sai, mà vì người có điều che giấu thường sợ nhất là bị hỏi đến. Sự bận rộn lúc này không chỉ là thiếu thời gian, mà là thiếu cả sự kết nối. Và khi một người đàn ông thật sự muốn ở bên gia đình, dù có bận đến mấy, anh ấy vẫn tìm được cách để không làm người ở lại cảm thấy cô đơn. Thứ hai, điện thoại trở thành vật bất ly thân. Người đàn ông không có gì giấu giếm thì chiếc điện thoại chỉ là một vật dụng bình thường. Nó có thể để trên bàn, trên ghế hay đâu đó trong nhà mà không cần quá để tâm. Nhưng khi trong lòng xuất hiện một mối quan hệ khác, chiếc điện thoại bỗng nhiên mang một ý nghĩa hoàn toàn khác. Nó không còn là công cụ liên lạc mà trở thành nơi cất giấu bí mật, nơi lưu giữ những điều không thể để người bên cạnh nhìn thấy. Anh ấy bắt đầu mang điện thoại theo mọi lúc mọi nơi, vào phòng tắm cũng mang theo, đi ngủ cũng đặt sát bên, ra khỏi phòng chỉ một lát cũng không rời tay. Màn hình thường xuyên úp xuống, chế độ im lặng được bật liên tục, mật khẩu thì thay đổi bất ngờ, thậm chí là cài thêm khóa cho những ứng dụng trước đây chưa từng cần đến. Những thói quen nhỏ ấy không phải tự nhiên mà có, nó hình thành từ nỗi sợ bị phát hiện. Mỗi khi có tin nhắn đến, phản xạ của anh ấy là giật mình, là liếc nhanh xem ai gửi, rồi lặng lẽ trả lời ở một góc riêng. Có những cuộc gọi mà anh ấy bước ra xa, hạ giọng, hoặc nói rất ngắn gọn rồi tắt vội. Nếu bạn vô tình cầm vào điện thoại, anh ấy sẽ phản ứng nhanh hơn mức cần thiết, đôi khi còn viện cớ rằng đó là quyền riêng tư, rằng bạn không nên kiểm soát quá nhiều. Nhưng sự riêng tư và sự che giấu là hai khái niệm rất khác nhau. Riêng tư không khiến người ta căng thẳng, còn che giấu thì luôn đi kèm với đề phòng. Khi một người đàn ông bắt đầu bảo vệ chiếc điện thoại của mình hơn cả cảm xúc của người bên cạnh, thì rất có thể, trong đó đang tồn tại một thế giới mà anh ấy không muốn bạn bước vào. Thứ ba, cảm xúc với vợ giảm đi rõ rệt. Sự thay đổi về cảm xúc là dấu hiệu đau lòng nhất, bởi nó không ồn ào, nhưng lại âm thầm lấy đi sự gắn kết giữa hai người. Khi một người đàn ông bắt đầu dành sự quan tâm cho một người khác, cảm xúc dành cho vợ không biến mất ngay, nhưng nó nhạt dần, lạnh dần, như ngọn lửa thiếu đi nhiên liệu mà không ai kịp nhận ra. Anh ấy ít hỏi han hơn, không còn tò mò về những điều nhỏ nhặt trong cuộc sống của vợ. Những câu chuyện từng được lắng nghe chăm chú này chỉ nhận lại vài tiếng vài cái gật đầu cho xong. Có khi bạn nói rất nhiều, nhưng cảm giác như đang nói với một người không thật sự có mặt. Ánh mắt anh ấy không còn dừng lại lâu, nụ cười cũng hiếm hơn, và sự quan tâm chỉ còn tồn tại vì thói quen chứ không xuất phát từ cảm xúc. Những khoảnh khắc từng rất bình thường như cùng ăn bữa cơm, cùng xem một chương trình, cùng chia sẻ chuyện trong ngày bỗng trở nên gượng gạo. Anh ấy có mặt về thể xác, nhưng tâm trí thì luôn ở nơi khác.
sự im lặng xuất hiện nhiều hơn những cuộc trò chuyện, và khi nói chuyện, khoảng cách giữa hai người lại ngày càng rõ rệt. Đáng buồn nhất là khi bạn nhận ra mình bắt đầu phải tự an ủi bản thân, tự tìm lý do để bao biện cho sự lạnh nhạt ấy. Bạn tự nhủ rằng chắc anh ấy mệt, chắc do áp lực công việc, chắc do cuộc sống vợ chồng lâu ngày không còn nồng nhiệt như trước. Nhưng trực giác của người phụ nữ rất nhạy, nó nhận ra sự khác biệt giữa mệt mỏi và thờ ơ, giữa bận rộn và không còn thiết tha. Khi cảm xúc của một người đàn ông không còn đặt ở gia đình, người ở bên cạnh sẽ là người cảm nhận rõ nhất, dù không ai nói ra thành lời. Thứ tư, dễ cáu gắt hay gây chuyện vô cớ. Khi một người đàn ông mang trong mình bí mật, sự bình thản, quen thuộc sẽ dần biến mất. Anh ấy trở nên nhạy cảm quá mức, dễ nổi nóng vì những chuyện rất nhỏ. Những điều trước đây anh ấy có thể bỏ qua thì nay lại trở thành lý do để cáu gắt. Chỉ một câu hỏi quan tâm, một lời nhắc nhẹ hay thậm chí một sự im lặng cũng có thể khiến anh ấy khó chịu, bực bội ra mặt. Sự cáu gắt này không thật sự hướng vào bạn, mà là hệ quả của sự giằng xé bên trong. Cảm giác tội lỗi, lo sợ bị phát hiện, cùng áp lực phải che giấu khiến anh ấy luôn ở trạng thái phòng thủ. Thay vì đối diện với lỗi lầm của mình, anh ấy vô thức trút sự căng thẳng đó lên người vợ, tạo ra những cuộc cãi vã không đáng có. Và dần dần, chính những cơn nóng giận vô cớ ấy lại trở thành cái cớ để anh ấy tự thuyết phục bản thân rằng tình cảm đã rạn nứt từ lâu, rằng sự xa cách này là điều tất yếu, chứ không phải bắt nguồn từ sự phản bội của chính mình. Thứ năm, thay đổi cách ăn mặc, chăm chút ngoại hình bất thường. Đàn ông khi đã quen với cuộc sống gia đình thường không quá để tâm đến vẻ bề ngoài, mọi thứ chỉ cần gọn gàng, tiện lợi là đủ. Nhưng khi xuất hiện một người khác trong tâm trí, sự quan tâm đến ngoại hình lại bất ngờ tăng lên. Anh ấy bắt đầu chọn quần áo kỹ hơn, để ý đến kiểu tóc, mùi hương, thậm chí là những chi tiết nhỏ trước đây chưa từng bận tâm. Những món đồ mới xuất hiện nhiều hơn, phong cách ăn mặc cũng thay đổi rõ rệt, nhưng không phải để dành cho những dịp quan trọng của gia đình. Điều đáng nói là sự chăm chút ấy thường không đi kèm với sự chia sẻ. Bạn không còn được hỏi ý kiến, không còn là người đầu tiên anh ấy muốn gây ấn tượng. Ngoại hình lúc này trở thành cách để anh ấy cảm thấy tự tin trước một ánh nhìn khác, một sự quan tâm khác. Khi một người đàn ông bắt đầu đầu tư cho vẻ ngoài nhiều hơn cho cảm xúc của người ở bên cạnh, thì rất có thể anh ấy đang cố gắng trở thành phiên bản tốt hơn trong mắt một người không thuộc về gia đình mình. Thứ sáu, gần gũi thể xác giảm hoặc thay đổi bất thường. Khi cảm xúc đã lệch hướng, sự gần gũi thể xác cũng không còn tự nhiên như trước. Có người đàn ông bắt đầu né tránh, viện cớ mệt mỏi, căng thẳng hoặc bận rộn để giảm dần những lần thân mật. Sự xa cách ấy không chỉ nằm ở tần suất mà còn ở cảm giác lạnh nhạt, thiếu kết nối, như thể hai người chỉ đang làm tròn vai trò hơn là thật sự muốn ở bên nhau. Cũng có trường hợp ngược lại, anh ấy trở nên chủ động hơn nhưng cảm xúc lại trống rỗng. Sự gần gũi lúc này thiếu đi sự dịu dàng, thiếu sự quan tâm và không còn mang lại cảm giác được yêu thương. Người phụ nữ tinh tế sẽ nhận ra sự khác biệt rất rõ, bởi gần gũi không chỉ là tiếp xúc thể xác mà còn là sự hòa hợp về cảm xúc. Khi một người đàn ông không còn đặt trái tim mình ở gia đình, sự thay đổi trong những khoảnh khắc thân mật sẽ là điều khó che giấu nhất, dù anh ấy có cố tỏ ra bình thường đến đâu. Nhưng hãy nhớ một điều rất quan trọng, đó là không phải cứ thấy một vài dấu hiệu là có thể vội vàng kết luận hay buộc tội. Hôn nhân không phải lúc nào cũng êm đềm, và những thay đổi trong hành vi đôi khi đến từ áp lực công việc, gánh nặng tài chính hay những mệt mỏi âm thầm mà người đàn ông không nói ra. Nếu chỉ vì nghi ngờ mà chất vấn, kiểm soát hay dằn vặt lẫn nhau, bạn có thể tự tay đẩy mối quan hệ đến bờ vực rạn nứt nhanh hơn cả sự thật. Điều cần thiết nhất lúc này không phải là theo dõi hay dò xét, mà là quan sát bằng lý trí tỉnh táo, lắng nghe bằng sự nhạy cảm của trái tim và đối thoại bằng thái độ bình tĩnh, tôn trọng. Sự thật, nếu có sớm hay muộn cũng sẽ lộ diện, bởi không có bí mật nào tồn tại mãi. Quan trọng là trong thời gian đó, bạn đừng đánh mất giá trị của chính mình, đừng tự trách, đừng tự hạ thấp bản thân vì những thay đổi của người khác. Dù kết quả cuối cùng là gì, người cần được bảo vệ trước tiên vẫn là cảm xúc và lòng tự trọng của bạn. Có lẽ điều đau nhất trong hôn nhân không phải là phát hiện ra sự phản bội, mà là nhận ra mình đã từng cố gắng rất nhiều để giữ lấy một người không còn toàn tâm toàn ý. Ngoại tình không chỉ làm tổn thương một mối quan hệ, nó còn thử thách lòng tự trọng, sự kiên nhẫn và cả niềm tin của người ở lại. Dù bạn đang nghi ngờ, đang tổn thương hay đang cố tự trấn an mình rằng mọi thứ rồi sẽ ổn, hãy nhớ rằng bạn xứng đáng được yêu thương một cách rõ ràng, chân thành, không phải bằng sự mập mờ hay lạnh nhạt.
Đừng để nỗi sợ mất mát khiến bạn chấp nhận sống trong cô đơn, ngay cả khi vẫn còn một người bên cạnh. Hãy cho bản thân quyền được tỉnh táo, được lựa chọn và được mạnh mẽ trước bất kỳ sự thật nào xảy ra. Nếu bạn thấy mình trong những lời chia sẻ này, hãy dừng lại một chút để lắng nghe chính cảm xúc của mình, bởi trái tim bạn không hề yếu đuối, nó chỉ đang cần được thấu hiểu. Và nếu video này mang đến cho bạn một góc nhìn nào đó, đừng ngần ngại nhấn like, chia sẻ cho những ai đang cần và đăng ký kênh để tiếp tục đồng hành cùng những câu chuyện sâu sắc về hôn nhân, gia đình và cảm xúc con người. Biết đâu, một lần dừng lại để nghe và hiểu sẽ giúp ai đó tránh được một nỗi đau không đáng có.